Nhiều lúc tôi nghĩ chúng nó chỉ có thể ở bên mình nhiều lắm là 10 năm, nên dù nó có phạm lỗi rất nhiều, tôi cũng đều không nỡ đánh. Chúng nó không biết nói, có đau đớn cũng đành chịu một mình. Từ nhỏ đã bị bắt bán đi, rời xa bố mẹ anh chị em, giờ chỉ còn mình là người thân duy nhất. Nếu ngay cả mình cũng bạc đãi chúng nó, có phải là rất đáng thương hay không? Với bạn, nó chỉ là một trong những thành viên thân thiết, nhưng với chúng nó, bạn là tất cả.